Nghe tiếng chim, có một phê con chim lâu lắm rồi, mười mấy năm hơn mình chưa có gặp lại. Mà hồi đó ở gần nha, ngay nhà mình có quá trời. Nhớ lần là mình chụp được hai con do tụi nó đánh nhau, thì sau này mình không biết tên. Biết tới hôm bữa đây mình mới tìm ra được là con chim chiền chiện đầu vàng. Thì anh em chơi á kêu nó đầu vàng, nhưng mà trong Wikimedia là nó nói chiền chiện đồng vàng chứ không phải đầu vàng. Đó, nghe nó hót kìa, mà nó nhỏ lắm, bằng mấy cái mương này nước không. Rồi thì lại quay, lâu lắm không có gặp nó. Nay nghe nó kêu mừng quá chừng, bàn từ tuốt ra kia tới. Đâu ta, càng thấy càng xa vậy. Trời, nó bay đâu tuốt lúa trên trời, nắng chói quá mình quay không được. Nó kìa kìa, nó nhỏ quá, chắc sắp sửa nó đáp xuống rồi đó. Trời ơi, chói quá chịu không nổi. Coi nó bay kìa, nó bay giữa mặt trời, ai quay cho nổi trời. Đó, mọi người nghe nó kêu không? Ho. Xuống rồi, xuống rồi, xuống rồi. Xuống cái đó. Trời ơi, mừng quá, mừng quá. Xuống rồi. Nó kìa, đứng này quay chứ không nên. Nó bay mất, không thấy nó nữa. Đó. Đã thiệt. Lâu lắm rồi mới gặp nó. Trời ơi, biết bao nhiêu năm rồi để đi kêu kiếm thử chỗ nào có nó để quay lại mà đâu có đâu. Nay đi vô đây mới nghe nó hót à. Đẹp chưa? Siêu đã luôn. Rồi bay đi rồi, hên quá. Hên quá.